Xin kính chào quý bà con, quý anh chị và các bạn đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Sáng ngày 10 tháng 4 năm 2026, chúng tôi tiếp tục cập nhật và phân tích diễn biến mới nhất của thị trường cà phê, nhằm giúp bà con có thêm thông tin tham khảo trước khi đưa ra quyết định bán hàng phù hợp với tình hình thực tế. Dưới góc độ chuyên gia nông nghiệp, diễn biến thị trường hiện tại cho thấy giá cà phê đang bước vào giai đoạn hồi phục sau nhịp điều chỉnh ngắn trước đó. Tín hiệu tích cực đến từ thị trường thế giới khi giá Robusta trên sàn London kết thúc phiên giao dịch gần nhất ở mức 3.328 đô la trên tấn, tăng nhẹ so với phiên liền trước. Mức tăng tuy chưa lớn nhưng phản ánh tâm lý thị trường đang dần ổn định trở lại, đồng thời cho thấy lực mua đang quay lại sau thời gian thận trọng quan sát. Ở thị trường trong nước, giá cà phê nhân xô ghi nhận xu hướng tăng nhẹ trong cả buổi sáng và buổi trưa tại nhiều khu vực trọng điểm. Một số kho và đại lý có dấu hiệu cần bổ sung lượng hàng phục vụ hợp đồng đã ký, trong khi nguồn cung trong dân không còn quá dồi dào như giai đoạn cao điểm thu hoạch. Yếu tố cung giảm tương đối đã góp phần giúp mặt bằng giá duy trì trạng thái ổn định và có xu hướng nhích lên theo diễn biến tích cực của thị trường quốc tế. Nhìn tổng thể, thị trường cà phê đang hình thành vùng cân bằng mới sau giai đoạn biến động. Nếu lực mua tiếp tục được duy trì trên sàn giao dịch thế giới, đặc biệt là đối với mặt hàng Robusta, sản phẩm xuất khẩu chủ lực của Việt Nam, thì khả năng cao giá cà phê trong nước sẽ tiếp tục được hỗ trợ trong ngắn hạn. Tuy nhiên, đà tăng dự kiến sẽ diễn ra theo hướng thận trọng, mang tính tích lũy từng bước thay vì tăng mạnh đột biến, do thị trường vẫn đang theo dõi thêm các yếu tố kinh tế vĩ mô và nhu cầu tiêu thụ toàn cầu. Trong bối cảnh hiện nay, bà con nên tiếp tục theo dõi sát diễn biến thị trường, cân nhắc thời điểm bán phù hợp với nhu cầu tài chính của gia đình, đồng thời ưu tiên phương án bán linh hoạt để tối ưu hiệu quả kinh tế. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua cà phê trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số khu vực trọng điểm của các địa phương, để bà con mình tham khảo, đưa ra giá bán cho vườn cà phê của nhà mình nhé. Diễn biến thị trường cà phê thế giới, giá cà phê thế giới đang có tín hiệu phục hồi tích cực. Giá cà phê Robusta trên sàn London kết thúc phiên giao dịch gần nhất ở mức 3.328 đô la trên tấn, tăng nhẹ so với phiên trước. Xu hướng tăng cho thấy lực mua đang quay trở lại thị trường sau giai đoạn điều chỉnh. Đây là yếu tố hỗ trợ tâm lý tích cực cho thị trường cà phê trong nước và hoạt động xuất khẩu của Việt Nam. Thị trường cà phê trong nước, giá cà phê nhân xô trong nước tiếp tục điều chỉnh tăng vào buổi sáng và buổi trưa. Một số kho và đại lý có nhu cầu gom hàng, nguồn cung không quá dồi dào nên giá có xu hướng tăng nhẹ. Mặt bằng giá cà phê đang duy trì xu hướng tích cực theo diễn biến thị trường thế giới. Giá cà phê nhân xô tại các khu vực, Lâm Đồng, Lâm Hà 86.000 đồng trên kg, Bảo Lộc 86.000 đồng trên kg, Đức Trọng 86.000 đồng trên kg, Di Linh 85.800 đồng trên kg. Đắk Lắk, Cư Mờ Ga 86.600 đồng trên kg, Buôn Hồ 86.500 đồng trên kg, Ea Leo 86.500 đồng trên kg, Rồng Búc 86.300 đến 86.500 đồng trên kg. Gia Lai, thành phố Pleiku 86.600 đồng trên kg, Yegrai 86.500 đồng trên kg, Chư Prong 86.500 đồng trên kg, Chư Sê 86.500 đồng trên kg. Con Tum 86.500 đồng trên kg. Đắk Nông, Gia Nghĩa 86.600 đồng trên kg, Đắk Miêu 86.500 đồng trên kg, Đắk Sông 86.500 đồng trên kg. Miền Đông Nam Bộ, Đồng Nai 86.800 đồng trên kg, Bình Dương 86.800 đồng trên kg, Bình Phước 86.800 đồng trên kg, Thành phố Hồ Chí Minh một số kho 87.000 đồng trên kg. Thị trường cà phê toàn cầu đang phát đi tín hiệu hồi phục mang tính thận trọng, khi giá trên các sàn giao dịch quốc tế có xu hướng nhích tăng trở lại. Diễn biến này góp phần củng cố tâm lý tích cực cho hoạt động xuất khẩu cà phê của Việt Nam, đặc biệt trong bối cảnh nhu cầu nhập khẩu từ một số thị trường tiêu thụ lớn đang dần ổn định hơn sau giai đoạn điều chỉnh. Ở thị trường nội địa, giá cà phê nhân xô tiếp tục được điều chỉnh tăng tại nhiều khu vực trọng điểm. Nguyên nhân chủ yếu đến từ nhu cầu thu mua bổ sung của các doanh nghiệp và kho trung gian nhằm đảm bảo tiến độ giao hàng theo hợp đồng đã ký. Trong khi đó, lượng cà phê đạt tiêu chuẩn thương mại trong dân không còn dồi dào như thời điểm chính vụ, khiến áp lực bán ra giảm bớt và góp phần nâng đỡ mặt bằng giá. Đáng chú ý, khu vực miền Đông Nam Bộ hiện đang duy trì mức giá nhỉnh hơn so với một số vùng Tây Nguyên, phản ánh sự chênh lệch cục bộ về cung cầu và chi phí logistics. Đây là yếu tố thường xuất hiện trong giai đoạn thị trường bước vào chu kỳ tích lũy, khi nguồn hàng chất lượng cao được ưu tiên gom mua để phục vụ chế biến và xuất khẩu. Trong ngắn hạn, xu hướng thị trường đang nghiêng về kịch bản ổn định và tích cực hơn so với giai đoạn trước.
Nếu giá Robusta trên thị trường thế giới tiếp tục duy trì đà phục hồi, khả năng cao giá cà phê trong nước sẽ giữ được nền giá tương đối cao, đồng thời có thể xuất hiện các nhịp tăng nhẹ mang tính kỹ thuật trong các phiên giao dịch tới. Kênh Miệt vườn Tây Nam sẽ tiếp tục cập nhật nhanh chóng và sát thực tế nhất tình hình giá cà phê mỗi ngày, để bà con có thêm cơ sở tham khảo trong quá trình sản xuất và kinh doanh. Nếu thấy thông tin hữu ích, bà con đừng quên đăng ký kênh và chia sẻ để nhiều người cùng theo dõi. Kính chúc quý bà con một ngày nhiều sức khỏe, mùa vụ thuận lợi và giá nông sản luôn duy trì ở mức tốt. Xin chào và hẹn gặp lại bà con trong bản tin tiếp theo.